Bạn có bao giờ thắc mắc sao khi mình xuống máy bay, chiếc máy bay đi đâu không? Không phải đi nghỉ mà là đi spa chăm sóc nội thất luôn đó. Ghế nào xộc xệch là thay, bàn nào lỏng là ship, đèn nào yếu là test liền, không bỏ sót chi tiết nào luôn. Tiếp theo là kiểm tra hộc hành lý, có ai để quên hành lý không? Xem có bị kẹt, nứt hay rơ không, để khi bạn mở ra khỏi bị sập bất ngờ nha. Áo phao dưới ghế cũng được kiểm tra đủ cả, vừa đủ số lượng, vừa đảm bảo còn hoạt động ngon lành. Cửa kính còn nguyên dạng, không có dấu hiệu dở nước. Cửa thoát hiểm thì test kỹ từng chốt, đảm bảo chỉ mở khi cần chứ không vô tình đong ngang. Phòng vệ sinh cũng được dọn từng ngóc ngách, thay giấy, thay xà phòng, sẵn sàng cho hành khách lần sau. Tất cả để đảm bảo khi bạn lên lại, khoang bay thơm tho, sáng bóng và an toàn khi bay chặng tiếp theo. Nói thật, nhìn khoang mới xong mà muốn book vé bay tại sân bay liền luôn á. Muốn biết thêm nhiều chuyện hậu trường thú vị thế này, bấm follow vé máy bay sân bay liền nhé.